Bốn cung hoàng đạo bề ngoài hiền lành khiêm tốn, nội tâm lại lạnh lùng quyết đoán, có nguyên tắc, cương chính, không ưa nịnh nọt trong công việc. Một số người khiêm tốn và nhẹ nhàng trong cuộc sống, nhưng trong công việc rất táo bạo, quyết đoán. Trong công việc, một giây trước có thể là bạn bè, giây tiếp theo đã là đối thủ cạnh tranh, thắng bại chỉ trong 1 mm. Những người coi trọng sự thân thiện nhưng nội tâm lại lãnh đạm phi thường. Họ thường dựa vào thực lực, làm việc có nguyên tắc. Tuy rằng rất nhiều người không thích họ, nhưng tính cách cương chính, không ưa nịnh nọt cũng khiến người ta kính nể. Sư tử. Hầu hết những người thuộc chòm sao sư tử để lại ấn tượng tốt trong lần tiếp xúc đầu tiên. Người lạ có thể nhanh chóng trở nên quen thuộc với họ. Khả năng giao tiếp của sư tử cũng rất mạnh mẽ, mang lại cho người ta cảm giác tương đối thân thiện. Đương nhiên, sự thân thiện này chỉ xây dựng trên tiền đề thân thiện trước của phía đối phương. Mặc dù đôi khi sư tử rất nóng nảy, nhưng họ thường thích thuyết phục mọi người, dễ dàng kiềm chế, không tức giận. Đây có lẽ là lý do tại sao nhiều người nói rằng họ không tốt, nhưng có rất nhiều người sẵn sàng làm bạn với họ. Tuy nhiên, sư tử rất có nguyên tắc. Theo quan điểm của họ, thành quả mà họ đạt được thông qua nỗ lực của họ là thiên kinh địa nghĩa, không cần phải nịnh hót hoặc tấn công với người khác. Hơn nữa, chuyện gì vi phạm đến nguyên tắc của mình, sư tử sẽ không làm. Đôi khi bạn sẽ cảm thấy sư tử có một số chính trực. Nhìn qua là một người có chút khí tức giang hồ, nhưng trên thực tế nội tâm họ cực kỳ thiện lương. Đương nhiên, cũng không phải đối với ai cũng thiện lương, nếu có người đắc tội với sư tử, họ cũng sẽ không khách khí. Đặc biệt là trong công việc, sư tử luôn luôn là sẵn sàng vì cộng đồng, cái chung. Sư tử sẽ không làm điều khiến họ cảm thấy phải hổ thẹn với lương tâm. Bạch Dương. Bạch Dương là một người rất tốt bụng trong cuộc sống, rất tốt với bạn bè. Nhưng trong công việc có một số Bạch Dương sẽ bị mọi người chán ghét, bởi vì họ luôn soi vào một số vấn đề, nếu có gì chưa thỏa đáng, họ sẽ phải hỏi cho rõ ràng, không buông bỏ. Trên thực tế, một số việc mà mọi người đều cảm thấy không rõ ràng thì thôi, nhưng Bạch Dương bướng bỉnh thì không làm thế. Cho dù đó là cuộc sống, công việc hoặc tình yêu, kết bạn, Bạch Dương là một sự lựa chọn rất tốt. Họ chân thành, tốt bụng, có quan điểm riêng của họ, nhiệt tình và hào phóng, không câu nệ tiểu tiết. Họ có thể vui đùa, hòa nhập nhanh với mọi người. Tuy nhiên, khi vào công việc, Bạch Dương chưa bao giờ nói về chuyện tình cảm riêng tư. Bạch Dương khi làm việc có nguyên tắc riêng của mình, không thích xen lẫn cảm xúc cá nhân. Mặc dù đôi khi Bạch Dương cũng sẽ bận tâm đến thể diện của đối phương, nhưng sai là sai, Bạch Dương sẽ không nể tình mà cho qua. Trong công việc, Bạch Dương là một loại người tương đối hà khắc, không nể nhân tình, thường sẽ lấy lợi ích của mình làm chủ. Điều này khác biệt rất nhiều so với Bạch Dương trượng nghĩa, phóng khoáng trong cuộc sống. Thiên Bình. Có lẽ Thiên Bình trong cuộc sống có tính cách quá tốt, vì vậy nhiều người sẽ bỏ qua khía cạnh nghiêm khắc, sắt đá của họ. Trên thực tế, hầu hết các Thiên Bình đều tương đối hiền lành, khiêm tốn và lịch sự, nhưng đôi khi họ sẽ không để lợi ích của họ bị ảnh hưởng. Đặc biệt là trong công việc, Thiên Bình sẽ phân biệt rõ ràng cảm xúc cá nhân với công việc, ngay cả giữa bạn bè họ cũng sẽ không nương tay. Làm việc quyết đoán là một điểm sáng rất lớn trong công việc của Thiên Bình. Mặc dù họ là một chòm sao rất rối rắm trong cuộc sống, nhưng khi bước vào trạng thái làm việc, bạn sẽ thấy Thiên Bình rất táo bạo, và họ có đầu óc phân tích vấn đề rất chuẩn xác. Trong cuộc sống, Thiên Bình có phần thích làm nũng, hy vọng ai đó có thể hiểu được sự lãng mạn và lạc quan của họ. Thiên Bình có nhân duyên rất tốt trong cuộc sống, rất muốn được người khác ưu ái, mà nếu họ có người quan tâm, cũng sẽ vô cùng chăm sóc chiều chuộng. Nhưng điều này sẽ không xảy ra trong công việc và học tập. Thiên Bình là một chòm sao rất chăm chỉ trong công việc, họ có trách nhiệm với công việc và can đảm để chấp nhận thử thách với những công việc khó khăn. Họ cũng là một chòm sao nghiêm khắc hơn. Thiên Bình muốn mọi người cùng nhau phát triển, đặc biệt là những người mới, họ sẽ đặc biệt nghiêm khắc. Bọ Cạp. Kỳ thật rất nhiều người ngay từ đầu gặp được Bọ Cạp cũng sẽ có chút xem thường họ, bởi vì Bọ Cạp là một chòm sao rất biết yếu thế, bất kể là khi bình thường hay làm việc. Cho dù Bọ Cạp có 10 phần nắm chắc chiến thắng cũng sẽ cực kỳ khiêm tốn. Bọ Cạp trong cuộc sống thực sự là một người tốt,
Họ sẽ cho bạn biết làm thế nào để đối phó với vấn đề khó khăn trước mắt. Khi bạn có một yêu cầu, miễn là họ không phải là rất bận rộn, họ sẽ giúp bạn. Nhưng đây cũng chỉ là bọ cạp trong cuộc sống, bởi vì những điều này họ biết và sẽ không có bất kỳ xung đột lợi ích nào với họ. Nhưng nếu bạn gặp bọ cạp tại nơi làm việc, bạn có thể thấy mặt khác của họ. Họ không phải là một tiểu nhân nhưng có một chút lãnh đạm, thờ ơ và tuyệt nhiên không phải cái gì họ cũng làm cho bạn. Một số điều họ sẽ cố tình giấu bạn, bởi vì những điều đó không nên cho bạn biết. Đôi khi dường như cố tình gây khó khăn cho bạn, bởi vì họ cũng có nhiệm vụ của riêng họ. Hiếm khi cãi nhau và hiếm khi nổi giận, bọ cạp là một người rất tốt bụng, nhưng điều đó không có nghĩa là họ không có chính kiến. Khi đưa ra quyết định, họ không bao giờ do dự. Điều tương tự cũng xảy ra trong tình cảm. Tuy nhiên, bọ cạp có những nguyên tắc và điểm mấu chốt của riêng mình, vì vậy bạn sẽ thấy rằng họ thường rất kỷ luật. Hãy để họ có thể có nhiều không gian hơn, mặc dù đôi khi bọ cạp thường bị hiểu lầm, nhưng họ thường mỉm cười. Một số người trông rất khó tính, nghiêm khắc trên thực tế, vẫn còn có một ý thức về công lý. Họ biết để giúp đỡ những người gặp khó khăn, biết để khuyên nhủ những người mới để giữ điểm mấu chốt. Những chòm sao này có tính cách rất rõ ràng, dám nghĩ, dám làm. Họ toát lên một loại khí chất, từ ánh mắt cho thấy họ là người có tinh thần trách nhiệm cao. Nếu bạn thấy hay và ý nghĩa, hãy thích, bình luận, chia sẻ và đăng ký kênh để cập nhật những video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Lưu ý, thông tin chỉ mang tính tham khảo và nghiệm lý.